Xin chào mọi người, mình là Mole đến từ Rudemaking from Sài Gòn. Hôm nay mình có một lớp đặc biệt là hướng dẫn về mini ecche hay còn gọi là elbow ecche. Để mà tập được cái elbow ecche á, thì chắc chắn là cái chỏ phải khỏe. Cái thứ hai nữa là các bạn phải làm được ecche ngửa ra giống như vậy. Đây là cái ecche đầu tiên của mình tập được. Sau đó các bạn hạ xuống dần. Chú ý là cái hông của mình á là không để được quá thấp, bởi vì khi đó sẽ làm mở khớp mình ra rất là đau. Cái mông mình càng cao lên á thì cái khớp của mình nó sẽ càng đơn giản hơn. Ví dụ như vậy, càng cao lên rồi đẩy xuống, giữ cái hông cao lên, cái hông của mình lúc nào cũng vậy, rồi hạ khớp vai xuống từ từ như vậy. Đó như là bài tập khởi động trước khi mình tập ecche, các bạn nên tập như vậy. Rồi sau đó ha, thì các bạn thả xuống cái mini ecche một cách bất ngờ. Bắt đầu từ đây, rồi 1, 2, 3. Ban đầu á, thì chúng ta sẽ cảm thấy bị đau ở đây nè, rồi đau ở đây. Đau ở đây á, là do bị căng cơ thì nó quá bình thường. Còn nếu đau ở đây á, là do các bạn làm sai. Nếu như mà mình làm thường xuyên á, thì mình không cảm thấy đau ở đây, là do hai cái. Một á, là do cái tay mình nằm ở vị trí này, cái tay nó song song với cái thân của mình. Cái thứ hai là cái hông của mình không bao giờ là quá thấp, nó phải luôn ở trạng thái này nè. Thì lúc đó mình khóa là cái cơ tay, mình khóa cái khớp trên vai. Còn ở đây thì mình thả lỏng ra, thả lỏng. Vì khi các bạn gồng ở đây lại, cái khớp mình mở ra rất là đau. Cái nữa để vô được mini ecche là từ ecche xuống mini ecche, đơn giản vậy thôi. Mình thử một lần nha. Để như vậy nè, ecche rồi xuống elbow ecche, cứ như vậy, từ từ. Và nên chú ý giống như lúc ban đầu mình nói á, vô ecche thì phải ngửa ra, không được ecche ngang giống như vậy thì sẽ bị té đó. Luôn ngửa ra như vậy, rồi xuống chỏ. Hai cái lưu ý: một, thả lỏng cái khớp dưới; hai là cho cái hông cao lên. Và cái động tác mini ecche đầu tiên mà mình làm á là drop. Mình đang đứng ở trên cao và mình drop xuống. This is the park of your illusion.